Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 26 tháng 11 năm 2009. Tại xóm mới của làng Mai trong khóa an cư Cách Lâm. Hôm nay là ngày thứ tư của khóa tu và năng lượng của khóa tu rất là hùng hậu. Chúng ta mong rằng Tăng Thân sẽ giữ được cái năng lượng này cho đến cuối khóa tu, nhất là trong cái mùa Tết Tây Giáng sinh. Cái chủ đề của năm nay là nghệ thuật hạnh phúc, nghĩa là cái nghệ thuật để tạo dựng hạnh phúc hay là duy trì hạnh phúc. Chúng ta có những cái cảm thọ, và trong này chúng ta có những cảm thọ và có những cảm thọ dễ chịu, đây cảm thọ khó chịu, có những cái cảm thọ đau nhức. Và vì vậy cho nên hạnh phúc nó có liên hệ với trực tiếp với cảm thọ. Chúng ta có thể hình dung hạnh phúc là những cái bông hoa trong một cái khu vườn. Mà người làm vườn có thể chế tác được. Nếu người làm vườn có thể chế tác được những cái bông hoa hạnh phúc thì người hành giả cũng có thể chế tác được những cái bông hoa hạnh phúc. Trong khu vườn thì chúng ta thấy có hoa mà cũng có rác. Và người làm vườn biết chế tác những bông hoa nhưng mà cũng biết xử lý những cái cọng rác. Tại vì giữa rác với hoa nó có một cái liên hệ. Cho nên khi mà người làm vườn chế tác những bông hoa thì người làm vườn có thể sử dụng những cái cọng rác làm phân để nuôi dưỡng những bông hoa. Cho nên cái nghệ thuật tạo dựng hạnh phúc và duy trì hạnh phúc nó có liên hệ tới cái nghệ thuật xử lý khổ đau. Nếu mà mình không có cái khả năng xử lý khổ đau thì mình cũng không có khả năng tạo dựng hạnh phúc. Hai cái đó nó liên hệ tới nhau. Và vì vậy cho nên cái chủ đề gọi là nghệ thuật xử lý hạnh phúc, nghệ thuật
tạo dựng hạnh phúc. Nó cũng liên hệ rất là mật thiết tới cái chủ đề gọi là nghệ thuật xử lý khổ đau. Và chuyển hóa khổ đau. Nghệ thuật xử lý chuyển hóa khổ đau. Và khi mình nhìn hai cái thì mình thấy rằng hai cái nó đan vào nhau. Và mình thấy rằng khi mà mình biết tạo dựng hạnh phúc thì đồng thời mình cũng biết xử lý và chuyển hóa khổ đau. Và khi mình biết xử lý chuyển hóa khổ đau thì đồng thời mình cũng biết nghệ thuật tạo dựng hạnh phúc. Hai cái tuy là hai mà kỳ thực là một. Hai cái chỉ là một cái thôi. Nhưng mà mình ưa nói nghệ thuật hạnh phúc thôi, cho mình không có nói nghệ thuật khổ đau. Nghệ thuật xử lý khổ đau tức là nghệ thuật tạo dựng hạnh phúc. Hai cái đó là một thôi. Tại vì hạnh phúc tức là sự vắng mặt của khổ đau. Và khổ đau có nghĩa là sự vắng mặt của hạnh phúc. Người làm vườn phải biết xử lý hoa và rác. Thì người tu phải, người hành giả phải biết xử lý khổ đau và hạnh phúc. Anh phải có khả năng tạo dựng hạnh phúc và anh phải có khả năng chuyển hóa khổ đau. Nếu anh làm chưa được cái chuyện đó thì anh chưa phải là người tu giỏi. Anh phải học, anh phải làm cho được, anh phải xử lý cho được. Xử lý đây mình có thể dịch là từ Pháp là gérance, gérer une souffrance, gérer un bonheur. Tiếng Anh có thể dùng the management of happiness or the handling of happiness, the handling of suffering. Mình phải biết handle. Và mình là hành giả, practitioner thì mình phải biết làm cái chuyện đó. Thành ra khi người ta tới, người ta hỏi anh là chị là hành giả hả? Chị là người thực tập hả? Chị có khả năng, anh có khả năng chế tác niềm vui không? Chế tác một cái hạnh phúc không? Làm thứ cho tôi coi. Thì mình phải ngồi đó, phải đứng đó mình phải làm liền. Giống như người ta hỏi sư cô có biết làm tàu hũ không? Là biết, làm đi cho tôi coi. Thầy có biết nấu canh chua không? Là biết, nấu cho tôi một bát canh chua. Thì hạnh phúc và khổ đau cũng vậy. Mình là người hành giả, mình là người thực tập, thì mình phải có khả năng tạo dựng được một cái giây phút hạnh phúc. Mình có khả năng xử lý được một cái nỗi khổ niềm đau. Nếu chưa biết thì phải học. Học làm cho mình trước. Và khi mình làm cho mình được rồi thì mình sẽ giúp làm cho người kia, những người kia. Người ta ưa nói the art of happiness, chứ ai có, người ta không có ưa nói the art of suffering. Nhưng mà kỳ thực hai cái đó là một. The art of handling happiness, the art of handling suffering. Hai cái chỉ là một mà thôi. Tại khổ đau và hạnh phúc nó tương tức. Người tu là phải xử lý cái thân của mình. Tại vì cái thân cũng là cái nền tảng của nhiều khổ đau và nhiều hạnh phúc. Cái thân nó làm phát sinh ra những cái thọ. Và vì vậy cho nên người tu phải quán thân. Quán thân.
phải biết chăm sóc thân, phải biết xử lý cái thân của mình. Tu không phải là chỉ tu tâm mà phải tu thân. Tu thân là tu với cái hình hài của mình. Rồi người tu phải biết xử lý những cái cảm thọ, những cái feeling, những cái sensation. Ở làng Mai mình hay nói thân là một cái dòng sông. Mỗi cái tế bào trong cơ thể là một cái giọt nước, và cái dòng sông hình hài nó luôn luôn tuôn chảy. Nó luôn luôn tuôn chảy và nó luôn luôn chuyển biến. Và mình học nhìn cái hình hài của mình như là một cái gì linh động, luôn luôn biến chuyển, như là một dòng sông, chứ không phải là một cái thực tại cứng ngắc, bất động. Đó là dòng sông. Dòng sông sắc thân. Rồi người hành giả cũng phải thấy rằng đi đôi với cái dòng sông sắc thân đó, nó có cái dòng sông cảm thọ. Nó có cả một cái dòng sông. Cảm thọ này nối tiếp cảm thọ khác. Có khi có 2-3 cảm thọ nó xảy ra một lần. Và dòng sông cảm thọ cũng là đối tượng của sự quán chiếu, của sự săn sóc của mình. Và người tu biết quán chiếu và chăm sóc những cái cảm thọ của mình. Nếu trong dòng sông sắc thân nó có hàng tỷ tế bào, hàng tỷ giọt nước gọi là tế bào, thì trong dòng sông cảm thọ nó cũng có hàng tỷ cái giọt nước cảm thọ. Và mỗi khi có một cảm thọ phát hiện thì mình có thể nhận diện nó. Thì mình nhìn sâu vào nó để mình thấy được cái bản chất, mình thấy được cái gốc gác của nó. Thì mình mới có thể xử lý được nó. Rồi có một dòng sông khác là dòng sông tâm hành. Dòng sông tâm hành. Mình có cái buồn, cái lo, cái sợ, cái ghét. Mình có cái thương, mình có cái đủ thứ hết. Có 51 cái loại tâm hành. Có những tâm hành tốt, có những tâm hành xấu, có những tâm hành trung tính, có thể tốt, có thể xấu. Và người tu phải có khả năng nhận diện những tâm hành và phải xử lý những tâm hành đó khi chúng nó phát hiện. Như là khi cái giận nó phát hiện thì mình phải nhận diện nó và mình phải thấy được gốc rễ của nó phát xuất từ cái chỗ nào, tại sao. Và do cái sự nhận diện đó, do cái hiểu đó mà mình có khả năng xử lý được cái giận của mình. Và xử lý những cái tâm hành của mình. Và cuối cùng thì người hành giả phải nhìn vào dòng sông Pháp, tức là dòng sông tri giác, tưởng, thân, thọ, tâm, pháp. Pháp tức là đối tượng của tri giác. Tri giác tức là tưởng,
perceptions. Cái nhận thức của mình, cái nhận thức của mình về thân, cái nhận thức của mình về thọ, cái nhận thức của mình về tâm và cái nhận thức của mình về những cái hiện tượng khác. Ví dụ là núi, sông, cây cỏ, tinh tú là đều là đối tượng của nhận thức hết. Đây là 4 cái lĩnh vực của sự quán chiếu, gọi là thân, thọ, tâm và pháp. Mà pháp ở đây tức là cái tri giác của mình, đối tượng của tri giác của mình. Và khi mà tri giác nó sai lầm, tri giác mà sai lầm, nó đưa tới những cái cảm thọ rất là đau buồn. Nó tạo ra những cái giận hờn, sợ hãi. Và lo lắng. Và những cái giận hờn sợ hãi, lo lắng đó nó tạo ra những cái cảm thọ đau buồn. Và cái thân mình cũng vậy, thân mình nó có thể chứa đựng những cái sự căng thẳng, những cái đau nhức, những cái bệnh tật, những cái xung đột. Tại vì trong cái dòng sông này nó có thể có những cái sự xung đột giữa yếu tố này và yếu tố khác. Những yếu tố đất, nước, lửa, gió nó không có đều nhau, nó xung đột nhau. Thì những cái căng thẳng ở trong cơ thể nó đưa tới những cảm thọ đau buồn, những cái đau nhức đưa tới những cái cảm thọ đau đớn, cái bệnh tật cũng vậy, và những cái xung đột ở trong cái cơ thể của mình nó cũng đưa tới. Thành ra nếu mà không có biết chăm sóc thân và tâm hành và tri giác á, thì là ở đây có rất là nhiều cảm thọ đớn đau nó phát sinh ra. Cho nên cái người tu không phải là chỉ biết săn sóc cảm thọ, mà phải biết săn sóc cái thân của mình, cái tâm hành của mình và cái tri giác của mình. Có một cái cảm thọ đau nhức, có một cái cảm thọ đớn đau, thì mình nhìn vào trong cái cảm thọ đó cho sâu, và mình có thể thấy được cái gốc rễ của cảm thọ đó, nó đi từ thân tới, hay nó đi từ tưởng, tri giác tới, là đi qua cái tâm hành, đi qua những cái tâm hành như là lo lắng, sợ hãi, buồn phiền, vân vân. Và đây là toàn thể cái khu vườn của người làm vườn. Và nếu người làm vườn giỏi thì người làm vườn có thể biết quản lý, xử lý những cái yếu tố về thân, về tâm và về pháp để đưa tới sự chế tác những cái bông hoa lạc thọ, và đồng thời cũng để xử lý được những cái cọng rác khổ thọ. Và vì vậy cho nên là quán thân, nhìn vào thân của mình để nhận diện những cái mầu nhiệm cũng như là những cái đau nhức
xung đột, căng thẳng ở trong thân. Rồi mình biết cách xử lý cái thân để chuyển hóa những cái cảm thọ đau buồn nó tới từ phía thân. Và mình quán chiếu về cái cách về những cái tri giác của mình quán chiếu về những cái tâm hành của mình để mình hiểu rõ những cái gốc rễ của những tâm hành đó. Ví dụ như tâm hành giận dữ, sợ hãi và lo lắng, nó đưa tới những cái khổ đau, nỗi khổ niềm đau, thì mình phải quán chiếu những cái tâm hành này và thấy được những cái gốc rễ từ nơi tri giác của mình. Và khi mình chuyển hóa được những cái tri giác sai lầm á, thì những cái giận dữ, sợ hãi, lo lắng không còn nữa, và những cái nỗi khổ niềm đau ở trong phạm vi cảm thọ này nó sẽ tan biến. Thành thử ra vấn đề không phải là chỉ xử lý các cảm thọ, mà phải xử lý luôn cả những cái sắc thân của mình, cái tâm hành của mình và cái tri giác của mình. Khi mình học về duy biểu thì mình biết có bao nhiêu những cái tâm hành này. Mình biết về cái bản chất của từng tâm hành, như là cái giận, cái sợ, cái lo, cái tham đắm. Và mình mỗi cái tâm hành như vậy nó phát hiện thì mình phải nhận diện nó cho được, mình phải gọi tên nó cho được, và mình phải biết được cái bản chất của cái tâm hành đó. Rồi mình phải nhìn cho sâu để thấy rằng cái tâm hành đó nó phát xuất từ cái chỗ nào. Tất cả những cái hiểu biết đó nó rất là cần thiết để cho người hành giả có thể xử lý được những cái nỗi khổ niềm đau của mình, và đồng thời có thể chế tác được những cái niềm vui, những cái hạnh phúc của mình. Nếu mà không có buồn á, thì sẽ không có sen. Cho nên nhìn vào trong sen thì phải thấy buồn. Và khi mình nhìn vào buồn thì mình phải thấy rằng cái buồn này nó có khả năng làm ra sen. Thì cái hạnh phúc và cái khổ đau nó cũng như vậy. Và sự thực tập của mình cũng như vậy. Trong cái vị của hạnh phúc mà mình nếm á, the taste of happiness, le goût du bonheur. Nếu mình quán chiếu cho kỹ trong cái vị ngọt của hạnh phúc á, nếu mà mình quán chiếu cho kỹ và mình tiếp xúc cho sâu, thì mình có thể nhận diện được cái vị đắng của khổ đau. Và đôi khi cái vị đắng của khổ đau nó làm cho cái hạnh phúc đó, cái vị ngọt của hạnh phúc đó nó sâu đậm hơn. Ví dụ khi các sư cô nấu chè, thỉnh thoảng có sư cô bỏ thêm chút muối, và cái vị muối nó làm cho cái vị ngọt của chè nó đậm hơn. Quán chiếu cho kỹ thì thấy cái hạnh phúc đó, nó tùy thuộc vào cái tâm mình nhiều hơn là cái hoàn cảnh.
một cái gì đang xảy ra cho mình. Nó tùy cái cách mình nhìn cái đó mà cái đó trở thành ra một niềm vui hay là một cái nỗi khổ. Ví dụ khi mà quý vị mở cửa phòng của mình để đi ra ngoài và đi ra thiên đường ấy, thì cái cách mở cửa của quý vị, cái cách đi ra của quý vị, cái cách từng cái bước chân của quý vị tới thiên đường, tất cả những cái giây phút đó nó hạnh phúc hay không, không phải là tại vì có cái cửa, có cái thiên đường, có con đường từ cửa tới thiên đường, có hai chân mình, có cái giây phút để mình đi, mà cái cách của mình nhìn cái sự kiện đó. Nếu mà biết mở cửa, nếu mà có chánh niệm, có ý thức, thì mở cửa có thể là một cái hạnh phúc. Rồi mình tiếp xúc được với cái không khí trong lành, mát lành ở bên ngoài, thì cái đó là niềm vui. Rồi khi mình bước chân đi thì mỗi bước chân của mình cũng có thể trở thành một niềm vui. Nếu không thì mở cửa cũng là đau khổ, mà tiếp xúc với cái lạnh bên ngoài cũng là đau khổ, và phải bước chân đi tới thiên đường cũng là đau khổ. Nó tùy theo cái cách của mình. Ví dụ trước khi mở cửa, mình nhớ lại tuần trước hay tuần trước nữa mình bị bệnh cúm và mình không có được mở cửa đi ra ngoài. Mình nằm trên giường thôi, mình không có xuống được. Mình rất là ao ước muốn được đi ra ngoài, muốn được mở cái cửa này đi ra ngoài, nhưng mà không có được. Và bây giờ đây cái ký ức của mình về cái thời gian mình nằm bệnh đó, mình đưa nó trở về hiện tại. Rồi mình đặt cái hiện tại ở trên cái bối cảnh của quá khứ đó, thì mình thấy rằng được mở cửa, được đi ra ngoài là hạnh phúc. Còn nếu mà mình nói rằng là ở ngoài trời lạnh lắm, mà bây giờ mình ngủ chưa đủ, mà phải đi ngồi thiền, thì khi đó mình mở cửa ra, cũng là cái cửa đó, cũng là cái cử chỉ đó, cũng là bước chân đó, nhưng mà mình không có hạnh phúc. Thành ra cái hạnh phúc là do tâm, không phải là do cảnh. Quý vị đã thấy một cái xác chết chưa? Một người thân chết nằm ở trên giường. Hay là quý vị đã thấy một con thú hay là một cái con chim nó chết chưa? Dù mình là em bé 5 tuổi, 6 tuổi thì mình cũng đã có cơ hội thấy được cái chết. Một con chim mà nó chết, nó nằm cứng đơ, nó không bay được nữa. Một người lớn, một em bé như vậy, khi mà chết rồi thì cứng đơ. Dù mình có muốn làm cách gì đi nữa thì con chim đó nó cũng không bay lại được. Cái xác em bé, cái xác người lớn kia, dù mình có làm cách gì thì cái xác đó cũng có thể ngồi dậy được và bước đi được và nhảy được. Trong thời gian tăng thân ở San Diego đó, thì một số các thầy, các sư cô được đi thăm một cái
một cái cuộc triển lãm gọi là Body World, và trong đó họ trình bày toàn là xác chết không. Xác chết của những người đang còn rất là trẻ, rất là mạnh khỏe, nhưng mà vì một cái bệnh gì đó mà chết. Rồi có những cái thân hình rất là đẹp của những người thanh niên vạm vỡ, có hàng trăm cái xác chết đó đứng ở trong những cái tư thế khác nhau. Có người đang chơi, đứng trong cái thế chơi trượt tuyết, có người đang đứng trong cái thế chơi volleyball hay là basketball. Và người ta đã dùng cái thủ thuật gọi là platination để giữ cho những cái xác chết đó nó nguyên vẹn. Mình có thể thấy được những cái bắp thịt, thấy được cái cơ thể. Thỉnh thoảng người ta xẻ một miếng để cho mình coi ở trong. Thì đi vào trong cái cuộc triển lãm đó thì mình thấy mình tiếp xúc trực tiếp với những cái hình hài thiệt của con người. Có những người trẻ hơn mình, có những người còn trẻ lắm nhưng mà đã chết. Thì đi một cuộc triển lãm như vậy cũng giống như là 1 giờ đồng hồ, 2 giờ đồng hồ quán chiếu về cái chết. Và khi mình đi ra khỏi thì những hình ảnh đó nó đi theo mình. Và mình biết rằng thế nào mai mốt mình cũng chết. Không chết vì bệnh thì chết vì già. Thì tất cả mọi người sinh ra đều là phải chết hết. Và khi mình bước đi một bước, và nếu mình có hình ảnh của cái xác chết kia thì mình thấy được rất rõ là đang còn sống, đang cử động được, đang bước những bước chân. Thì đó là một cái gì rất là mầu nhiệm. Và tự nhiên mình trân quý từng cái bước chân. Và nó có hạnh phúc. Mình thở vào, mình để ý tới hơi thở vào. Mình đem cái thân của mình, đem cái tâm của mình trở về với cái thân. Mình thật sự có mặt trong giây phút hiện tại. Mình bước một bước. Mình tiếp xúc được với cái sự thật là mình chưa chết, mình đang còn sống. Và mình bước được một bước. Và mình nói, tôi bước cho anh cứng đơ, mình đâu bước được, tôi bước cho anh. Và mình thấy rất là mầu nhiệm cái sự thật là mình bước được một bước. Tại mình đang còn là một cơ thể đang sống. Có một lần tôi đi thiền hành, thầy đi thiền hành cho sư thúc Kim Mậu. Mình được tin sư thúc Kim Mậu qua nhập viện trong thời gian mình ở tu viện Bích Nham. Và thầy đã đi thiền hành cho sư thúc. Bây giờ sư thúc nhập tháp rồi, đâu có đi thiền hành nữa, mà mình muốn đi cho sư thúc. Và những cái bước chân như vậy nó hết sức là mầu nhiệm. Sư thúc đi bằng chân của mình. Và mình trân quý những cái bước chân mà mình đang bước. Thành ra khi mình bước được một bước chân và thấy tất cả sự mầu nhiệm của bước chân đó, của một cơ thể đang còn sống, thì cái đó là một niềm vui. Đó là một cái lạc thọ được đi những bước chân như vậy. Nhưng mà trong cái lạc thọ đó
mình tiếp xúc được một cái hương, một cái vị. Trong cái vị lạc thọ đó mình tiếp xúc được một cái vị của khổ thọ, tức là chính cái thấy về cái chết. Nó làm cho nổi bật lên cái thấy về cái sống. Và vì vậy cho nên nhìn cho kỹ ở trong bông sen thì mình tiếp xúc được với buồn. Cái lạc thọ mà mình đang có, nó có cái khổ thọ trong, nó có cái chất đắng của khổ thọ trong. Và như vậy cái lạc thọ nó càng rõ ra. Cả tháng nay mỗi khi thầy thực tập cái 10 động tác chánh niệm á, thì thầy làm cho tất cả những cái người ở trong cái phòng triển lãm đó, mỗi khi thầy đưa tay lên thì tất cả mọi người trong đó đưa tay lên cùng với thầy một lúc. Tại họ đâu đưa được nữa, bây giờ mình phải đưa cho họ thôi. Mỗi khi thầy đưa lên một cái thì thầy quán tưởng tất cả mọi người ở trong mấy trăm cái xác chết ở trong đó đều đưa tay lên với thầy hết. Và thầy tiếp xúc rất là sâu từng cái cảm thọ nó xảy ra trong từng cái bắp thịt. Quý vị thử đi, đưa tay lên dùng họ đi, đưa ra dài thẳng, hết sức là mầu nhiệm, buông thư xuống, thả ra. Và thầy có khả năng làm như vậy suốt cả mười mấy phút. Cũng như là khi mà thầy đi thiền hành cho sư thúc. Cái vị ngọt của lạc thọ nó chứa đựng cái vị đắng của khổ thọ. Trong sen nó có buồn. Bây giờ sư thúc nằm ở trong ngồi, cái hình hài của sư thúc nằm ở trong tháp rồi. Sư thúc không có đi thiền hành nữa với mình nữa. Thì mình đi cho sư thúc. Thầy nhớ là cái hồi sư thúc qua Làng Mai lần đầu á, thầy đã đưa sư thúc đi thiền hành khắp nơi. Xóm Hạ, Xóm Mới, Xóm Thường, Sơn Hạ. Và sư thúc nói đất chùa bên này nó lớn hơn cả cái xã Thủy Xuân ở bên chùa Tổ. Và sư thúc đã nếm được cái pháp môn thiền hành, đã thấy được pháp lạc trong khi đi từng bước chân. Có mấy cái hình chụp sư thúc đang nắm tay thầy đi thiền hành rất là đẹp. Và sư thúc còn có cơ hội đi qua làng lần thứ hai, rồi lại đi thiền hành nữa, cũng con đường đó rất là mầu nhiệm. Thì bây giờ đây mình đi cho sư thúc thôi. Và nếu mình đi với sư thúc á, đi cho sư thúc á, thì cái thiền hành của mình nó sẽ có phẩm chất không? Phẩm chất. Hãy đi bất cứ cho ai, với ai cũng được. Và mình cũng có thể đi cho mình. Tại một ngày nào đó, nếu mình không có đi vô trong tháp thì mình vô chỗ khác thôi. Thì bây giờ mình đi cho mình sau cái giai đoạn đó.
Trong cái giai đoạn này của mình đi cho mình trong cái giai đoạn kia. Quý vị làm được không? Thầy đã làm như vậy rồi, rất là hay. Mình đừng có đợi để nhờ người khác đi cho mình. Bây giờ mình đi cho mình đi. Mình đi cho mình đi. Có hiểu thầy muốn nói gì không? Đừng có đợi sau khi mình tịch rồi đi vô tháp rồi có người đi dùng cho mình. Bây giờ mình tự đi cho mình đi. Và vì vậy cho nên mỗi bước chân nó sẽ đem lại an lạc và hạnh phúc rất là mầu nhiệm. Và vì vậy cho nên cái mà mình khám phá ra là trong cái vị ngọt của hạnh phúc á, nó luôn luôn có cái vị đắng của khổ đau. Khi mà quý vị chơi basketball đó, muốn cho có hạnh phúc trong khi chơi đó thì phải nghĩ tới cái thời gian mà mình đau liệt giường liệt chiếu không có cựa quậy được á, mình nhảy lên một cái tung trái cầu lên thì rất là hạnh phúc, là tại vì chính là trên cái bối cảnh của khổ đau mà cái hạnh phúc nó được nhân diện rõ ràng. Khi mà mình đã trải qua cái chiến tranh giặc giã rồi đó, thì cái hình ảnh, cái kinh nghiệm về chiến tranh giặc giã là hình ảnh của khổ đau. Thì khi mình được sống ở trong một cái hoàn cảnh mà không có súng đạn, không có bom đạn, không có giết chóc á, mà nếu mình đem cái đó, đem cái gọi là hòa bình đó đặt trên cái bối cảnh của chiến tranh á, thì cái hòa bình đó nó mới hiện ra rõ ràng như là một cái gì rất đáng quý. Còn không thì mình không có trân quý. Chỉ khi nào mình đặt cái hòa bình đó trước cái bối cảnh của chiến tranh thì mình mới nhận diện được cái hòa bình, mình mới trân quý được cái hòa bình mà thôi. Mình trân quý từng giờ từng phút. Trong cái thời chiến tranh á, lâu lâu người ta chấp nhận đình chiến 24 giờ đồng hồ vào cái dịp Chúa Giáng sinh, thì hai bên đồng ý là ngưng bắn trong 24 tiếng đồng hồ. Thì cái lúc đó, trong 24 tiếng đồng hồ đó, có rất nhiều người thở được. Ở trong nước và ngoài nước thở được. Mình tưởng tượng được cây cối cũng không có sợ hãi, cây cối nó dám vươn lên, nó mọc thêm. Chứ đừng nói là chim chóc và con người. 24 giờ hòa bình nó là rất là nhiều, rất là hạnh phúc. Nếu mà mình đã đi ngang qua chiến tranh Việt Nam rồi á, chiến tranh Iraq, thì mình biết rằng là một ngày đình chiến á, nó rất là quý. Và mình ước mong tại sao họ không đình chiến thêm 24 giờ đồng hồ nữa để được 48 giờ đồng hồ. Quý vị sanh sau khi đã có hòa bình rồi thì quý vị không có thấy được cái sự quý giá của 24 giờ đình chiến. Thầy nhớ hồi đó Bôn Ba đi tranh đấu cho hòa bình. Mỗi khi có 24 giờ đồng hồ mình thở rất là khỏe. Mình biết rằng cái giờ phút này đồng bào bên nhà không có ai chết hết. Súng im hơi được 24 tiếng. Và mình hỏi tại sao loài người dại dột vậy? Tại sao không có kéo dài đình chiến thêm vài ngày nữa? Thành ra có những thanh niên họ chưa biết chiến tranh là gì, chưa biết khổ đau của chiến tranh là gì. Thành họ không có khả năng thưởng thức, thấy được cái giá trị của hòa bình.
Ở trong kinh Quán Niệm là niệm xứ, trong phần quán niệm về tâm hành, quán tâm trong tâm, thì mình đọc như thế này: mỗi khi có tâm hành giận phát hiện thì hành giả biết rằng đang có tâm hành giận đang hiện hữu. Mỗi khi có tâm hành tham dục phát hiện thì người hành giả biết rằng có tâm hành tham dục đang có mặt. Và cố nhiên là những cái tâm hành giận dữ hoặc là đam mê, khi mà phát hiện thì mình phải nhận diện rồi, nhận diện để chuyển hóa, để ôm ấp chuyển hóa rồi. Nhưng mà kinh cũng nói rằng mỗi khi không có tâm hành giận dữ thì mình phải ý thức rằng tâm hành giận dữ không có trong tôi. Mỗi khi không có tâm hành tham đắm thì hành giả nói rằng tâm hành tham đắm hiện bây giờ không có trong tôi. Thì nếu mà mình đọc kinh không với tính cách của một kỳ vị hành giả thì mình thấy tại sao mình nói dư ra như vậy. Khi có tham đắm thì biết là có tham đắm, khi không có tham đắm thì mình biết là không có tham đắm. Khi có giận dữ thì biết là mình có giận dữ, khi không có giận dữ thì mình biết là không có giận dữ. Kinh cứ lặp đi lặp lại như vậy hoài. Mình có cảm tưởng như là rất là thừa, rất là dư, nhưng mà kỳ thực không có dư chút nào hết. Không có dư chút nào hết. Khi mà quý vị không có cái tâm hành giận dữ, lúc đó nó có hạnh phúc đó. Nhưng mà mình không có hạnh phúc. Đến khi mà có tâm hành giận dữ nó phát hiện rồi, mình mới biết rằng lúc đó mình đau khổ. Còn cái tâm hành giận dữ không có thì mình cho đó là thường thôi, không phải là hạnh phúc. Thành ra hạnh phúc tức là, trước hết hạnh phúc tức là sự vắng mặt của khổ đau. Hòa bình nó có nghĩa là sự vắng mặt của chiến tranh. Mỗi khi mình có một cái đam mê thì mình khổ lắm. Nhưng mà khi không có đam mê thì nó thảnh thơi vô cùng, nhưng mà mình không biết quý. Cho nên trong kinh nói rằng mỗi khi không có đam mê thì mình phải biết rằng trong tôi không có đam mê. Mình phải nhớ rằng có đam mê khổ lắm đó nghe. Quý vị có hiểu không? Cái câu nói rằng là trong tôi không có đam mê, nó có nghĩa rằng có đam mê khổ lắm đó nghe. Và nhờ vậy cho nên mình mới enjoy, mình mới có hạnh phúc với cái không đam mê của mình. Ở làng Mai mình hay nói tới cái chuyện nhức răng, đau răng. Nửa đêm lúc 2 giờ khuya, 1 giờ khuya, tự nhiên răng nó đau quá đấy. Và mình biết rằng cái ông nha sĩ không có mở cửa trước 9 giờ sáng, thành ra mình phải khổ từ bây giờ cho tới 9 giờ họa mây. Thì lúc đó mình mới giác ngộ ra cái sự thật là không có đau răng là hay quá, không có đau răng là màu nhiệm quá, không có đau răng là hạnh phúc. Nhưng mà nhiều khi mình không có đau răng mà mình không có hạnh phúc. Thành ra theo nguyên tắc đó là mình phải thực tập như thế này. Tôi đau răng và tôi biết rằng khi tôi đau răng thì tôi biết rằng tôi có đau răng. Và khi tôi không có đau răng thì tôi phải biết rằng tôi không có đau răng. Và tôi biết rằng không có đau răng thì tự nhiên tôi hạnh phúc. Và cái không đau răng nó chỉ được nhận diện trên cái bối cảnh của cái đau răng mà thôi. Cũng như cái hòa bình nó chỉ được nhận diện trên cái bối cảnh chiến tranh mà thôi.
thành cái khổ đau và cái hạnh phúc nó dính với nhau một cách rất là mật thiết. Không có khổ đau, không có nhận diện ra được hạnh phúc. Và mình có cái kinh nghiệm, mình có cái ký ức về khổ đau. Cái đó rất là quan trọng. Nếu anh đã từng khổ đau, nếu anh đã từng đi qua khổ đau thì cái đó rất là quý. Tại nhờ đó mà anh nhận diện được những giây phút hạnh phúc anh có thể có được. Và vì vậy cho nên người hành giả có khả năng chế tác được hạnh phúc. Chỉ cần nhớ tới khổ đau của quá khứ là có thể tiếp xúc được với cái hạnh phúc trong hiện tại mà thôi. Rồi, cũng không khó gì mấy. Vậy thì mỗi giây phút của đời sống hàng ngày có thể là một giây phút hạnh phúc. Nếu mình đặt cái giây phút đó trên cái bối cảnh của khổ đau quá khứ và khổ đau hiện tại trong ta và xung quanh ta. Và khi mình có một cái nỗi khổ niềm đau mà mình biết cách xử lý, ôm ấp á, thì tuy là cái khổ đau còn đó nhưng mà mình đã hết khổ rồi. Tại vì mình thấy rõ rằng là mình có thể làm được cái gì đó để mà xử lý khổ đau. Có những người khổ đau mà cứ ngồi như vậy để chịu chết. Cứ để cho cái khổ đau nó tràn ngập, nó chế ngự, nó nghiền nát mình. Còn mình là người hành giả, mình biết làm cái gì đó. Và mình có thể nói cái này là một cái thứ buồn mà mình rất là cần để mình có thể nhận diện được và chế tác được cái sen của mình. Thì khi mà có cái thấy như vậy rồi thì cái tình trạng nó thay đổi liền lập tức. Cho nên người hành giả phải có khả năng quản lý cái khổ đau của mình. Và nếu mà mình biết quản lý cái khổ đau của mình thì mình có khả năng chế tác cái hạnh phúc. Hai cái đó nó dính liền với nhau. Chủ nhật này mình sẽ học đến Pháp Cú. Pháp Cú thí dụ chương thứ 39, tức là chương chót. Cái kinh này cũng có nói về hạnh phúc.